Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Chắc hẳn ai là fan của dòng phim về Godzilla cũng sẽ dễ dàng biết đến cái tên Muto, một loài quái vật đặc biệt được chính hãng Legendary tạo ra chứ không phải vay mượn từ Toho. Muto đã xuất hiện 3 lần trong phim và truyện tranh về Godzilla. Giờ các bạn hãy cùng mình tìm hiểu kỹ hơn về nguồn gốc, khả năng của chúng nhé. Xin lưu ý là mình sẽ spoil toàn bộ nội dung về chúng. Các Muto là hai Daikaiju ký sinh khổng lồ được tạo ra bởi Legendary Pictures, xuất hiện lần đầu tiên trong bộ phim năm 2014 Godzilla với tư cách là boss phản diện chính. Một Muto thứ ba xuất hiện trong phần tiếp theo Godzilla King of the Monsters với tư cách là một tie-in cấp dưới tuân theo Ghidorah và sau đó là Godzilla. Tên của Muto là từ viết tắt của Massive Unidentified Terrestrial Organism, nghĩa là sinh vật trên cạn khổng lồ chưa xác định. Các Muto được biết là đã được xây dựng từ Rockmutual và Pterodactyl, hai quái vật có trước xuất hiện trong các phim về Godzilla. Trong đoạn giới thiệu Comic Con năm 2012 cho bộ phim, một con quái vật nhiều chân, không tên, trông giống như gấu nước đã được tạo ra. Godzilla sẽ chiến đấu với nó trong phim Godzilla của Legendary Pictures. Muto là những quái vật khổng lồ ký sinh cổ đại, phát triển trong thời kỳ Permi của lịch sử trái đất. Về thực tế, các Muto thuộc một phân loài nhỏ hơn của Muto Prime. Loài Muto lớn hơn nhiều. Các Muto sinh sản bằng cách giết chết các thành viên của loài Titannus Godzilla, cũng như các loài Titan khác, và đẻ trứng vào cơ thể phóng xạ của chúng. Giống như Godzilla, chúng ăn hết bức xạ tự nhiên của trái đất. Theo thời gian, phần lớn các Muto đã chết, chỉ còn hai quả trứng được Muto Prime tiêm vào cơ thể của Dagon, một thành viên của loài Godzilla. Hai quả trứng được nuôi dưỡng từ dòng máu hạt nhân của Dagon. Cuối cùng chúng đã giết chết Titan này trước khi nở ra một đực và cái vào năm 2014. Trong phần 2, năm 2019, một Muto cái thứ hai còn sống sót nằm trong số những Titan được đánh thức bởi tiếng gọi của Ghidorah đã hội tụ ở Boston. Nó cúi chào Godzilla khi nhận ra Ghost là vị vua vì đã giết chết Ghidorah. Trước tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về con Muto 1, tức Muto có cánh hoặc Muto đực. Muto đực nhỏ hơn nhiều so với vợ của mình nhưng được bù lại bằng tốc độ và khả năng bay. Muto đực cao khoảng 91m. Những năng lực của nó là đòn tấn công MP. Muto đực có thể phát ra một xung điện từ bằng cách đóng sầm móng vuốt của mình xuống, tắt tất cả các thiết bị điện tử trong bán kính hàng dặm. Khả năng bay. Muto đực có thể bay với tốc độ siêu thanh để trốn tránh kẻ thù và tấn công chúng một cách bất ngờ. Khả năng định vị bằng tiếng vang. Muto đực có thể sử dụng định vị bằng tiếng vang để liên lạc và định vị Muto cái, cũng như xác định vị trí các nguồn phóng xạ. Về sức mạnh thể chất, mặc dù có tầm vóc nhỏ bé so với Muto cái và Godzilla, Muto đực có sức mạnh đáng ngạc nhiên, có thể kéo Godzilla lớn hơn và nặng hơn mình bằng cách bấu vào Ghost bằng móng vuốt và kéo nó đi. Con Muto thứ hai là Muto 8 chân hoặc Muto cái. Muto cái lớn hơn đáng kể so với con đực và có sức mạnh thể chất lớn hơn. Muto cái cao khoảng 104m. Những khả năng của nó là tạo trường MP. Muto cái có năng lực tự phát ra một trường điện từ cơ thể của nó một cách tự nhiên, vô hiệu hóa tất cả các thiết bị điện tử trong bán kính 5 dặm. Khả năng định vị tiếng vang. Muto cái sử dụng định vị bằng tiếng vang để liên lạc và định vị con đực, cũng như xác định vị trí các nguồn phóng xạ. Về sinh sản, Muto cái có thể sinh sản hữu tính bằng cách đẻ hàng trăm quả trứng gần nguồn phóng xạ. Trong phim, sau khi có được đầu đạn, Muto cái đã tạo ra một tổ và gắn trứng của mình vào đầu đạn, nuôi dưỡng chúng bằng bức xạ. Muto đực trong khi đó đã cố gắng đánh lạc hướng Godzilla. Lúc này nó đột nhập qua cầu cổng vàng và lên bờ. Cuối cùng Godzilla đến được tổ và phải đối đầu cả hai con Muto cùng một lúc, trong khi một nhóm lính do Ford Brody dẫn đầu đã đến để thu hồi đầu đạn hạt nhân. Quả bom đã được gỡ bỏ khỏi tổ và Ford đã kích hoạt một vụ nổ khí ga để phá hủy trứng của Muto. Trước đó, hai con Muto đang áp đảo Godzilla. Vụ nổ đã thu hút sự chú ý của cặp đôi Muto và chúng đã đi thăm dò. Muto cái đã đau khổ sau khi thấy con của mình bị giết, nhưng trở nên tức giận khi nhìn thấy Ford. Trước khi Muto cái có thể giết chết Ford, Godzilla đã xuất hiện từ phía sau và dồn nén nó không thương tiếc bằng hơi thở nguyên tử của mình. Muto được tấn công Godzilla từ phía sau, cho phép con cái đuổi theo Ford và đội của anh ta khi họ cố gắng đưa quả bom ra biển. Khi Muto được cố gắng tấn công Godzilla từ phía sau một lần nữa, Godzilla đã lường trước và quất Muto bằng đuôi.
đập nó vào một tòa nhà và giết chết nó. Đội của Ford đã đến bến cảng với quả bom, nhưng tất cả đều bị tàn sát bởi Muto cái, khiến Ford chỉ còn lại một mình. Ford chộp lấy quả bom và đặt nó lên một chiếc thuyền. Không thể tháo ngòi nổ, anh đẩy chiếc thuyền trong nỗ lực đưa nó ra khỏi vịnh trước khi nó có thể phát nổ. Tuy nhiên trường MP của Muto cái đã vô hiệu hóa chiếc thuyền để đối mặt với Ford. Ford rút khẩu súng lục của mình ra và nhắm vào Muto, nhưng biết rằng anh không có cơ hội và nhắm mắt lại khi nó chuẩn bị giết anh. Đột nhiên, Muto cái bị Godzilla kéo lại. Nó đã mở hàm và bắn hơi thở nguyên tử của mình xuống cổ họng, cắt đầu khỏi cơ thể và giết chết con Muto. Giờ chúng ta sẽ nói về con Muto thứ ba nhé. Một Muto cái thứ hai nằm trong số những Titan khổng lồ đang bị Monarch theo dõi sau khi bị đánh thức bởi cuộc gọi từ Ghidorah. Nó bắt đầu thoát khỏi các phương tiện ngăn chặn của mình như nhiều Titan khác. Theo lệnh của vị vua mới, Muto bắt đầu đánh phá trái đất với đồng minh của mình, đích thân tấn công một thành phố. Tuy nhiên sau khi nó nghe thấy âm thanh do Madison Russell kích hoạt Oscar ở Boston, nó trở nên ngoan ngoãn. Muto bắt đầu di chuyển từ đó nhưng không di chuyển đủ nhanh để đến nơi trước khi Godzilla giết Ghidorah. Cùng với Behemoth và Scylla, Muto đối mặt với Godzilla. Sau khi Rodan cúi chào Godzilla, Muto cũng cúi đầu theo sau là Scylla, Behemoth và Methuselah. Tất cả đều thừa nhận Godzilla sẽ là vị vua mới của các Titan. Giờ chúng ta sẽ nói về con Muto mạnh nhất đã không xuất hiện trên phim và chỉ xuất hiện trong truyện comic Godzilla Aftershock năm 2019. Muto Prime có nguồn gốc và phát triển mạnh trong cùng hệ sinh thái tiền sử như các Titan khác, nhưng nó rút lui vào trạng thái ngủ đông mà không rõ lý do. Theo tiết lộ của tiến sĩ Emma Russell trong Godzilla Aftershock, Muto Prime là hình dạng trưởng thành đầy đủ của một con Muto cái. Mục đích thiết yếu của Muto Prime là lây nhiễm các Titan lớn hơn với trứng ký sinh của nó, cuối cùng sẽ giết chết vật chủ Titan và sinh ra một phân loài nhỏ hơn, tức những con Muto, để xâm chiếm cho chính nó. Các Titan đồng loại của Godzilla thường bị Muto Prime săn lùng, điều này làm cho chúng đến bờ vực tuyệt chủng. Vào năm 1100 trước công nguyên, một Muto Prime được nhìn thấy bởi những người cổ đại đã tấn công một Titan tên là Dagon và lây nhiễm cho Titan này bằng trứng của nó. Chính Muto Prime này đã xuất hiện trở lại vào năm 2014, ngay sau cái chết của con cháu dưới bàn tay của Godzilla, dẫn đến các sự kiện của Godzilla Aftershock. Sau khi có đủ bằng chứng từ nghiên cứu, Emma Russell trình bày những phát hiện của cô cho nhóm của mình ở miền Nam Philippines. Đầu tiên, cô tiết lộ rằng Muto là một phân loài vũ khí của Muto Prime, được phát triển đặc biệt để phá hủy các hệ sinh thái và định hình lại chúng cho nhu cầu riêng của chúng. Emma cũng tiết lộ rằng khi có đủ thời gian để phát triển và trưởng thành, một con Muto cái có thể tiến hóa thành Muto Prime nếu cần. Cuối cùng, cô giải thích rằng Muto Prime đã giết nhiều Godzilla trong đời. Bằng chứng là vỏ trứng được tìm thấy ở Siberia và Philippines. Nhóm bắt đầu đưa ra một kế hoạch để giúp Godzilla đánh bại Muto Prime và suy luận rằng việc đánh lừa Prime bằng cách sử dụng xung âm sẽ là lựa chọn tốt nhất. Nhưng cách này cuối cùng đã không sử dụng được. Trong những diễn biến cuối của trận chiến, Muto Prime đi đến hầm để ăn nguyên liệu hạt nhân được lưu trữ ở đó. Khi nó đến gần hầm, Godzilla đến và quăng nó xuống đất. Prime nhanh chóng đứng dậy, hai Titan tiến hành va chạm và vật lộn với nhau. Trong khi chiến đấu, Muto Prime phát ra tiếng gầm âm thanh mạnh mẽ đến mức nó phá vỡ một số tấm vảy lưng của Godzilla. Emma và Thorkan lao vào hầm trú ẩn và kích hoạt một thiết bị phát ra các xung âm thanh, giúp đánh lạc hướng Prime một cách hiệu quả. Sau khi con quái vật bị phân tâm, Godzilla túm lấy và nâng nó lên lưng, sau đó phóng ra một xung hạt nhân khổng lồ từ các tấm lưng, khiến Prime bay lên không trung và gãy hết chân tay. Muto Prime rơi từ trên trời xuống và đập xuống đất, bị thương nặng. Trước khi nó kịp phản ứng, Godzilla nghiền nát đầu nó bằng một cú dậm chân tàn bạo, giết chết nó. Sau khi đối thủ cổ xưa cuối cùng bị đánh bại, Godzilla tìm đường quay trở lại đại dương, tỏa ra một đám mây năng lượng hạt nhân thuần khiết từ trên lưng. Vậy là nội dung video đã hết. Mình biết đây là một video mà đa số các fan của Kênh Bạn Có Biết rất mong đợi. Các bạn hãy comment chủ đề mà các bạn muốn mình làm. Những chủ đề nào hay được nhiều like thì mình sẽ cân nhắc làm nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.